Hương xin chào quý vị và các bạn. Chuyên mục Không có gì thần bí cả kỳ này xin giới thiệu với quý bạn nội dung cuộc trao đổi giữa thầy với một nhân vật khá đặc biệt, một giáo sư, tiến sĩ y khoa quân đội, quân hàm đại tá. Ông năm nay đã ngoài 80 và tìm đến thầy nhằm tham vấn một số vấn đề về tâm linh liên quan đến các nhiều mặt trong đời sống xã hội, đạo đức con người, lòng tri ân đối với tiền nhân, nhân quả hiện tiền nhanh hay chậm. Đặc biệt, vị phó giáo sư này dù đời sống đã trải qua nhiều thăng trầm, lắm nỗi suy tư, nhưng vẫn đau đáu một mối trăn trở chung của nhân thế. Ta là ai? Ta sinh ra để làm gì? Và ta sẽ đi về đâu? Nội dung câu chuyện thú vị trong câu hỏi được đặt ra, ta là ai? Thầy trả lời, ta là ai không quan trọng, mà quan trọng nếu ta không làm gì có ích cho xã hội, cho đời sống, cho con người thì điều đó là vô ích. Ngoài ra, trong câu chuyện còn có những tiết lộ khá hấp dẫn như các pháp sư phương Bắc trong lịch sử đã yểm trừ các trọng huyệt của đất nước ta và các tiền nhân đã đối phó như thế nào, nhân quả đã thực hành quy luật ra sao. Xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trao đổi đặc biệt ngay sau đây. Anh do này là trong nước mình là phó tiến sĩ, nhưng mà Kazakhstan hiện là phong là giáo sư, nhưng là tiến sĩ y khoa dạy học đến y học Ấn Độ. Vâng. Những người lớn tuổi biết tôi vì tôi hay tư vấn trực tiếp sức khỏe trên các kênh truyền Việt Nam 5 năm nay rồi. Dạ vâng. Nhưng mà vấn đề bây giờ nó có một cái điều mà tôi muốn trao đổi với giáo sư là tác nhân gây tổn thương cho con người nó vượt ngưỡng ra ngoài trái đất này, và nhiều yếu tố nó xuống trái đất này mà chúng ta không làm gì được. Cái đó là một vấn đề mà chúng ta đang vướng. Ví dụ hiện nay lãnh đạo của bệnh viện huyết học có trao đổi với tôi là 70% bệnh hiện nay không biết nguyên nhân. Tôi nói với họ là phải 80 cơ. Tại vì sao? Có nhiều người ta không đến. Đúng rồi. Vâng. Thì nếu 80 mà trong tương lai gần mà đến 90 hay 100% thì chúng ta chỉ nhìn người bệnh không làm gì được. Đó là con đường mà chúng ta nhìn thấy thật. Thì gốc rễ vấn đề là gì? Nhiều yếu tố nó vượt xa chúng ta, vượt ra ngoài trái đất này rồi. Thì có những kẻ rất xấu nó muốn làm hại chúng ta, mà muốn cướp trái đất này. Nói chỉ giáo sư có thể không tin, nhưng mà tôi nói sâu xa vấn đề như vậy. Những đứa đang làm hại chúng ta ở trái đất này chỉ là cánh tay nối dài của các thế lực ngoài trái đất này. Và vì trái đất này quá tốt mà họ cần. Vì nhiều thế giới họ đi sai con đường của mình mà. Dẫn đến hủy diệt là chuyện bình thường, và cạn kiệt nguồn sống cũng là chuyện bình thường. Nhưng họ hình thành trước chúng ta nhiều tỷ năm rồi. Vậy cái khả năng sức mạnh của họ vượt xa chúng ta thì chúng ta rất khó chống được. Và nếu chúng ta mà nằm trong tình trạng mà bị hủy diệt như thế thì trong tương lai gần chúng ta sẽ không tồn tại. Thì vấn đề là chỗ đó. Bây giờ ngược lại vấn đề là gì? Tôi có thể nói, có vẻ các vị không tin, nhưng một loạt các cái ca bệnh mà tôi đã chữa thông qua cách chữa bằng các sức mạnh phi vật chất là kết quả nó có thật. Và tôi đưa rất nhiều ca bệnh lên mạng để chứng minh cái đó. Thì thông qua cái đó tôi muốn kêu gọi cả thế giới hiểu ra vấn đề để chúng ta cùng đoàn kết lại, ngăn chặn đẩy lùi các vấn đề mà chúng ta đang phải đối mặt, chứ không ra chết hết. Nguy cơ chúng ta là không tồn tại được một thật. Tôi nói bệnh dịch không thôi. Tôi chưa kể cái chuyện hiện nay chúng ta bị ô nhiễm toàn diện chúng anh. Một vụ lúa giờ 4 lần phun thuốc sâu chắc chắn là ô nhiễm rồi. Mà cứ thế này thì chúng ta ăn lương thực thực phẩm làm sao mà nói tốt được. Anh 80 là tôi giật mình, vì sao? Vì anh còn khỏe thế này. Chúng ta ăn uống những thứ mà ô nhiễm như vậy thì chúng ta không tồn tại nổi đâu. Hiện nay tức là tôi quan sát như là mấy hôm vừa rồi thì vẫn đang xảy ra cái đoạn sông Tô Lịch ở cái phía Linh Đàm có đền thờ của Trung Văn An, thì Trung Quốc nó đang làm gì ở đó, lấy cái để làm sạch nước để xây cái tòa tháp đấy, và người chính cả thì không bao giờ nó như thế người ta trong một cái vấn đề. Cái này thì tôi công nhận với anh, nhưng tôi nói với anh một vấn đề thế này. Ở đoạn sông Tô Lịch Hà Nội có một cái nơi mà trước đây mà người ta vẫn đưa lên mạng ấy, rất nặng nề đúng không? Năm 2021. Nhưng khi tôi xử lý vào đấy xử lý thì lại hóa ra không phải họ làm. Tôi bắt thằng Cao Biền về, tôi hỏi nó là gì, tại sao mày lại phá cái chỗ này, chỗ này, thì nó bảo là con không làm.
Nó nói thế này này, nếu con yểm thì Hà Nội không có 1.000 năm Thăng Long. Một ngày Thăng Long không có, vì đất yểm không phát được. Thế tôi mới hỏi nó thì ai làm, thì nó chỉ ông Lý Công Uẩn. Và ông Lý Công Uẩn nói là gì, nhờ có cái sự nhìn thấy cái nơi này mà tôi đã rời đô từ trong đấy Hoa Lư Ninh Bình ra đây, và lúc đấy nó sinh ra cái chiếu rời đô. Như vậy cái huyệt này nó quan trọng đến mức mà là gì, nó giúp cho chúng ta đứng vững trong lịch sử hàng nghìn năm rồi. Tôi biết được thì người khác người ta cũng biết, và người Trung Quốc là thầy của chúng ta về các vấn đề như vậy, họ phá là chuyện bình thường, như tôi nói cái đó. Vì vậy nếu chúng ta không xử lý được các vấn đề như vậy thì người Trung Quốc người ta không yểm thì dư thì người ta phá, chúng ta không có gì là lo lắng đâu. Thì tôi đã gọi ông thiền sư Đạo Hạnh về hỏi ông bảo là gì, chính với ông ấy làm. Vì ông có nói thế này, người khác biết thì chúng tôi biết, người khác này không biết, người ta phá chúng ta không có 1.000 năm Thăng Long đâu. Và cái việc làm này nó cũng như người ta, nhưng nó là theo cách là tự nguyện. Và những gia đình nào có những người tự nguyện như vậy được hưởng phúc do nhà cung cấp, nó khác người Trung Quốc chỗ đó. Thì cái đó thì tôi chỉ biết như thế thôi. Thưa thầy là được một ví dụ như cái đoàn siếc thể về các nhị Trung Quốc rồi, nó yểm của Tây đấy, năm 1961. Vâng, cái đợt đấy là cả cái đoàn bóng bàn này chết trên Hồ Tây. Chết hết bộ. Vâng. Anh ạ, bây giờ thôi, anh không nói cái chuyện đó nữa. Không còn thua anh ạ. Thế ạ. Vâng. Cái đó không còn ý nghĩa gì cả, kể cả là gì. Anh biết là gì, cộng đồng Mã Viện anh cũng biết mà. Vâng. Đúng không? Vâng. Đồng chủ chết nước Nam diệt mà. Vâng. Cái đó cũng không còn ý nghĩa nữa. Vâng, thế ạ, vâng. Tôi nói với anh thế này, bà Vanga đã tiên đoán là 2018 Trung Quốc đứng đầu thế giới. Vâng. Cái đó có thật đấy. Đúng rồi. Vâng. Bà tiên đoán là gì, 2018 là châu Âu không còn người. Nhưng bây giờ nó làm ngược lại đấy. Và đất nước chúng ta càng ngày càng rực sáng lên, mà cả thế giới đang hướng về chúng ta. Anh nghĩ sao? Vâng. Rõ ràng phải có vấn đề khác phải hết đấy chứ. Vâng, nhiều vấn đề khác. Vâng. Phải hết thì có điều đó chứ. Vâng, cái này em không hiểu. Đúng không? Thì vậy đối với vấn đề anh nói trong quá khứ là không còn ý nghĩa nữa. Tại vì sao? Chúng nó yểm những nơi như vậy, nó đều nhờ các trí tuệ ngoài chất đất này. Vâng. Chứ thì thỉnh thôi, chứ nó không làm được. Nó chỉ thỉnh xuống thôi. Tức là nó nhờ đấy. Cha ông nó có thể có nhiều đứa nó đi xuống trái đất này nhiều lần. Vâng. Thì cái chống lưng, cái thủ phạm chính là ở ngoài trái đất. Ở trong trái đất này chỉ là cái cành cái lá thôi. Nhưng nếu bây giờ chúng ta đủ sức mạnh và đủ quyền năng nhất định thì phải quét chặt hết cái gốc bên ngoài thì cành lá nó sẽ eo. Anh nghĩ sao? Vâng. Tôi muốn nói cái đó đấy. Không, đúng ạ. Thầy nói thế khi mà. Nhưng để làm việc đó thì về đạo lý, trong lịch sử là người không có làm được. Vì sao? Vì theo quan điểm của nhà Phật thì Phật cao một thước, ma cao một trượng, không bao giờ làm được à. Nhưng tôi nói với anh này, tôi làm việc đó được vì tôi đứng ngoài quy luật. Tôi không chịu tác động của luật nhân quả, tôi làm cái anh nghĩ sao? Vì sự tồn vinh của tất cả, chứ không cái đất mất hết, chả ưng mất cả. Và cái đất đang có nguy cơ bị phá hủy tất cả rồi. Cái đó là sự thật mà. Nếu chúng ta không hành động nhanh chóng, chúng ta sẽ bị hủy diệt hết. Các tiên đoán đều có ý nghĩa cả. Chúng ta phải can thiệp trực tiếp bằng một sức mạnh nào đó để loại bỏ cái yếu tố gây tổn thương và gây phá vỡ quy luật đang phát triển bền vững. Còn tin hay không thì tôi chỉ nói thôi. Vâng. Và thông qua việc đó thì tôi nói với anh nghe này, tôi tất nhiên là tôi nghe nói anh nghe ảo. Nhưng các ca bệnh mà tôi chữa bệnh, mà hiện nay tôi đưa lên mạng rất là nhiều ca bệnh hiểm nghèo mà tôi chữa khỏi bằng cách không dùng thuốc, không phải phúc quái gì cả, không phải tiền bạc gì hết. Nó có thật anh. Nó có thật. Thì tôi muốn nói đó thì nhìn qua cái đó thì các vấn đề khác cũng thế. Thì tôi muốn nói anh giải thích để anh hiểu các vấn đề đó. Ca bệnh mà chữa như vậy thì các vấn đề khác không khác gì nhau cả. Và chúng ta xử lý được các vấn đề đó, và chúng ta có thể có quyền mời các trí tuệ ngoài trái đất ấy, với trình độ phát triển tương đương với chúng ta hoặc hơn chúng ta, để chúng ta tiếp nhận tri thức của họ, vì họ là người đi trước, để giúp chúng ta phát triển nhanh chóng. Anh nghĩ sao? Đúng là như vậy.
Vì những tiếp xúc này thì xin, và bây giờ cần nói thêm một ý nữa mong muốn thầy là hiện nay cái nguyện vọng của tôi á, Dạ. mà tôi hứa với liệt sĩ rồi, là qua câu chuyện là một số liệt sĩ chết thì xin hứa tôi Cái đó anh phải lo nữa. không, đừng nói một người một liệt sĩ cụ thể mà hiện nay tôi đã hứa với gia đình rồi mà chưa giải quyết thế nào được, vì qua câu chuyện những người chết trên sông mà muốn lên bờ vân vân và những câu chuyện khác nữa, thì cái mong muốn của tôi là liệt sĩ Phùng Trí Kiên mất năm 1941 là gọi là tiền bối của cách mạng Việt Nam. Thì có hai cái luồng là liệt sĩ Phùng Trí Kiên bị chặt đầu ở Chợ Mới, Tân Nguyên, và Phan Thị Bích Hằng có đến tìm và xác định thì bệnh viện cho người ta xác định là hoàn toàn sai, ADN không đúng. Thế gia đình mới gọi hồn, tôi xin hỏi thầy như vậy, gọi hồn thì nói là Phùng Trí Kiên không phải như vậy, mà bị Pháp nó đưa về sông Lam, Bến Thủy, vì quê phụ là Diễn Châu, Nghệ An, và nó chặt rất nhiều mảnh, nó ném xuống sông Lam, cái đoạn ở Bến Thủy đấy. Thế thì như vậy thì qua cái sự kiện đó thì mong muốn của tôi, xin thưa thầy, xin ý kiến của thầy, muốn lập một cái đài tưởng niệm ở bên bờ sông Lam, cái đoạn mà Bến Thủy mà Phùng Trí Kiên bị chặt nhiều xác vứt xuống sông, và một cái đài tưởng niệm thì trong đó sẽ có những mộ gió, ví dụ như mộ gió của Phùng Trí Kiên và các liệt sĩ của các cái trăm năm, nghìn năm trước, và thể nào cũng có người chết ở sông Lam. Cái đó thì rất đáng trân trọng. Vâng, tôi muốn làm như thế ạ. Thế bây giờ đã làm việc với tất cả, đã nói với thượng tướng Nguyễn Hiệu rồi ủng hộ, và sắp sửa thì nói đại tướng Trần Văn Trà và Phan Văn Trà là chắc chắn đại tướng sẽ ủng hộ cái chuyện tâm linh đó, vì chúng tôi nghĩ tới các liệt sĩ hàng nghìn năm, hàng trăm năm với sông Lam rộng lắm. Cái đó thì tri ân quá khứ và hướng đến tương lai cho dạy cho con cháu chúng ta, cái chuyện đấy rất là tất yếu. Cái đấy quá tốt mà. Các liệt sĩ có thể về đấy, Vâng, nằm trên sông mãi thì nguyện vọng có muốn hỏi thầy. không có nằm trên sông đâu anh. Vâng. Không có. Thân xác thì thành cho bụi rồi, Vâng. nhưng cái linh hồn của họ là một cái dạng siêu vật chất, Vâng. phi vật chất, nhưng rất là Vâng, hạt năng lượng. không, nó là cái thứ gì đấy rất là kinh khủng, hơn cả cái năng lượng nguyên tử, hơn cả cái thứ rất nhiều. Tại vì các loại hạt đó thực chất nó là các loại hạt mà. Dạ, hạt Thì vâng, cái trí tuệ đấy nó được hình thành một cách rất là kỳ lạ, mà chúng ta chưa đủ khả năng để chúng ta giải quyết vấn đề như vậy. Nhưng nó vẫn tồn tại, và nó tồn tại trước mắt chúng ta, và chúng ta cứ công nhận nó là được. Thí dụ như như cái điện thoại này, tôi với anh làm sao mà biết được, sao nghe được, tại sao nói được, nhưng nó là một cái thứ hiện hữu hàng ngày chúng ta được giao tiếp mà không công nhận, không được dùng. Hoặc như ngày xưa anh với tôi đi học ấy, các chuyên đề toán học làm gì được công nhận đâu, được chứng minh đâu, làm phải công nhận mà. Có những vấn đề nó như thế đấy, nếu chúng ta không mở rộng cái hiểu biết, không mở rộng cái tầm xác minh nha, thì chúng ta không có khoa học đâu. Thì coi vấn đề đó như là vấn đề tâm linh thôi, mà chúng ta có ý thức đối với tất cả dân tộc mình và tri ân họ. Thế thưa thầy nữa là tôi cũng có một cái băn khoăn là bao nhiêu năm nay ấy, thì tôi có 3 người, 3 lứa tuổi khác nhau, 3 thời gian khác nhau, 3 địa điểm khác nhau. Khi nhìn về tôi thì họ thấy tôi là ai của quá khứ, và sẽ trở về vào năm nào, bao nhiêu tuổi để trở về cõi nào. 3 người hoàn toàn 3 lứa tuổi khác nhau. Người lớn tuổi nhất là tới 7 tuổi, người trẻ cũng là ngoài 6. Tức là 3 người đó nói về anh, Nói về tôi, mà nhìn thấy tôi thì nói luôn, mà thống nhất cùng một chung là tôi từ đâu tới 800 năm trước tôi là ai như thế, và tôi sẽ về đâu. Thế thì cái này phải nhờ thầy. tôi không nói cái đó được, tôi không biết được, tôi không khẳng định với anh. Vì sao? Vì thân xác con người được người ta mượn là có thật. Thì chúng ta được thiết kế để trải nghiệm nốt phần còn thiếu ở trái đất này thông qua vật chất thông hóa. Cái đó là điều tất yếu. Còn khi mượn thân xác đó là ai đấy thì nó nhiều yếu tố, nhiều người, không phải một đâu. Còn anh biết để làm gì, và chúng ta sống ở đây để làm gì? Chúng ta rèn luyện trải nghiệm nốt phần còn thiếu mà. Nếu muốn là trải nghiệm phần thiếu đó phải có vật chất hóa chúng ta mới làm được.
thí dụ như anh nghĩ đến chỗ này mà anh không có thân xác của anh không đến được đâu. Phần thiếu đó còn thiếu mà. Thì cái phần còn thiếu đó được thiết kế để các linh hồn được thông qua đó để trải nghiệm nước phần còn thiếu đó thôi. Cái sức mạnh đó rất là nặng nề. Có thể là gì, họ là một cái thế giới nào đó, có thể là có thế giới động vật đấy, họ mượn thân xác xuống đây nhưng mà phải được thiết kế cơ, phải được nằm trong hệ thống cơ. Vì nền tảng cho quá trình phát triển đó chính là đạo đức cơ. Họ có thể rất cao nhưng họ không thiếu cái nền tảng đó, mà họ xông vật chất hóa và hình thành ra con người để mà cho họ xuống tới đây trải nghiệm là chúng ta sẽ bị đi sai ngay. Vì cái nền tảng cho quá trình phát triển đó họ không có. Vì vậy chúng ta được thiết kế để nằm trong hệ thống cực kỳ hoàn hảo, cùng tồn tại phát triển bền vững. Tôi nói chứ bền vững đấy. Vì sao? Vì luôn luôn mở mà, nhưng chúng ta cùng tồn tại phát triển bền vững. Nhưng có những thế lực và nó bị quá tham vọng, cái này nối dài và nhờ những cái dân tộc mà thiếu cái nền tảng đạo đức đó ước đoạn trái đất này mà muốn biến người trái đất thành nô lệ tất. Còn cái việc anh bảo anh chả là ai trở về đâu, anh chẳng có ý nghĩa gì cả. Nếu anh không giúp ai được cái gì chẳng có ý nghĩa gì. Chúng ta thiết kế làm con người và chúng ta sống trong hiện thực này thì cái điều quan trọng là chúng ta được trải nghiệm rèn luyện để chúng ta làm giúp ích cho ai đó mà lại phúc cho họ, với cá nhân hoặc là có thể tập thể hoặc nhiều nữa. Đó là con đường chúng ta được trải nghiệm. Còn chúng ta là ai thì chả ý nghĩa gì hết. Anh còn trở thành cái thứ gì thằng Phật phụng gì, anh không giúp ích được cho cái trái đất này chẳng có ý gì cả. Đơn giản thế mà. Anh có là Phật chăng nữa, người ta tôn trọng anh nhưng anh chẳng giúp ích cho ai ở trái đất này thì cái điều đó không quan trọng. Tôi được giao tiếp với rất nhiều các thiền sư Tây Tạng, thì họ muốn được có cái sức mạnh năng lượng mà họ cần để họ trải nghiệm. Tôi bảo là chúng mày không được phép là như vậy. Nếu chúng mày xuống đất nước mày, dân tộc mày giúp ích cho họ, tao giúp mày. Nhưng mà ngồi đấy mày khoe thì trái đất sắp tan rồi, chẳng có gì để khoe cả. Tài năng, cái khả năng của chúng mày có cao mấy cao nhưng không giúp ích được ai, chẳng có ý nghĩa gì hết. Nhưng mày làm một việc gì đó giúp ích cho bất kỳ ai, mang lại hạnh phúc cho họ, đó mới điều chúng ta cần. Thế thôi. Còn có thể chúng ta làm một thân xác này, kiếp này có thể người này mượn thân xác này, kiếp khác không được kiếp khác. Cái đó là một cái vấn đề mà bây giờ đấu tranh liên tục và chẳng ai chịu hiểu, chẳng ai chịu tin hết. Tôi nói theo góc nhìn của tôi, người ta không công nhận đâu. Và anh nói theo góc nhìn của người khác cũng không ai công nhận cả. Nhưng vì vậy, vì quan điểm của tôi là gì? Cái cuộc sống hiện hữu này chúng ta sống trải nghiệm nốt phần còn thiếu đó thì chúng ta có đạt được cái điều nào? Cái đạo đức chúng ta đến đâu và chúng ta có giúp ích được cho ai không? Quan trọng nhất là cái đó. Và theo quan điểm của tôi là gì? Chúng ta được tồn tại và phát triển này để chúng ta sống chiến đấu và chúng ta làm phúc giúp đất tất cả những ai có thể làm được, mang lại hạnh phúc cho họ. Để chúng ta cần thế thôi. Còn anh bảo là anh là ai, có thể anh là một vị Phật nào đấy, anh sẽ trở về cái nơi mình xuất phát. Nhưng anh ở trái đất này anh không có làm được việc gì, không có ích gì cả thì không có giá trị. Chúng ta không có giá trị. Không, tôi không muốn hỏi để đưa lại cái danh lợi gì cả, mà để cống hiến. Tôi vâng công nhận này. Nhưng mà anh nói điều đó là làm gì? Ba người đều nói như vậy thì ý của anh muốn gì? Không, về thầy thẩm định lại có ba người đó có đúng nói có đúng không ấy? Vì thầy là người cao nhất. Tôi không cao đâu. Chắc chắn hơn ba người. Tôi không đó. cao. Để khẳng định là ba người đó cùng đúng ý đó có đúng không hay là sai. Thế thôi, chứ không phải là để thuộc. Họ nói đúng đấy. Họ nói rất đúng. Chúng ta được mượn xác để trải nghiệm nốt phần còn thiếu, tại vì cái vũ trụ này, cái thiên linh vũ trụ này nó không có điểm đầu điểm cuối. Và muốn có sức mạnh, muốn đồng mô nào thì chúng ta phải làm nốt phần còn thiếu đó thông qua vật chất hóa. Đó là con người chúng ta. Chúng ta mới hoàn thiện nốt cái phần còn thiếu đó được. Và nếu không thì không có đâu. Và nó đã có sẵn phần thiếu rất rồi. Đấy, có sẵn rồi. Chỉ có muốn bây giờ vượt qua cái đó, chỉ còn muốn là hoàn thiện nốt phần thiếu đó thì thông qua vật chất hóa là làm được. Một điều rất là đơn giản là gì? Những năm 30 của thế kỷ trước ấy, nó không có ô tô đâu, không có máy bay đâu. Một đoàn thám hiểm người ta vào sa mạc Sahara ấy,
vào xa lắm, cả 1000 cây ấy. Nhưng vào thì đến một cái đảo nó có một cái ốc đảo, có nước, có cây, nhưng chỉ là ốc đảo thôi. Thì người ta phát hiện được cái nước ở đấy thì tự nhiên lại có cá. Thì vấn đề đặt ra là gì, nó ở đâu ra? Thế ngày xưa thì người ta chưa thấy được, nhưng bây giờ theo tôi hiểu là gì, cái phần phi chất nó có sẵn rồi, những cái điều kiện cần mà đủ cho cái việc vật chất hóa đấy nó đủ, nó là vật chất hóa thôi, và nó là con cá thôi, đơn giản thế. Và chúng ta được trải nghiệm nốt phần còn thiếu đó, nhưng với điều kiện là chúng ta phải được thiết kế, chúng ta cùng tồn tại phát triển bền vững được. Giờ có loại có loại động vật nó liếm một cái mất nửa trái đất này thì chẳng có ý nghĩa gì cả. Đúng không? Và cái chuyện to chuyện bé thì nó cũng xảy ra trong quá khứ và trong hiện thực mà. Con vi khuẩn so với con cá voi 120 tấn không khác nhau cả. Và theo thầy thì tôi cũng muốn hỏi về cho bản thân mình về sức khỏe. Giờ tuổi 80 thì nhiều vấn đề sức khỏe, phần chính như thế những gì thì thầy có thể tránh được cơ thể. Tôi có về sức khỏe. Anh cực kỳ tốt. Tất cả mọi thứ đều cực tốt. Tôi rất là thích. Vâng, rất nhiều, thưa thầy thì rất nhiều chuyện muốn hỏi thầy. Nhưng mà có lẽ cái điều mà hiện nay tôi lo lắng nhất ngoài sức khỏe rồi thì cũng ở đây cũng mọi người biết, tôi có một cô gái nó sinh năm 91, con gái tôi ấy, Anh nói cho em luôn. mãi bây giờ nó vẫn chưa có người yêu. Anh bảo đến đây. Nên thầy chưa nhiều giờ. Bảo đến đây. Cuối năm mới cưới luôn nữa. Đây. Bản ra vấn đề thế này, cái họ nhà anh cực kỳ cao nhưng không có nghĩa là không có tội. Họ chúng ta cũng thế thôi. Và chúng ta cả một dân tộc này suốt thời gian thì cả 1000 năm rồi, họ nào cũng cầm súng bảo vệ Tổ quốc, chỉ có giết nhiều hay ít thôi, Vâng. chứ không thoát được. Như là anh làm nghề y thì có thể ít, nhưng mà chúng ta đều là như thế. Đấy thì cái tội đó nó không thiếu được. Thứ hai nữa là gì, cái oán nó nhiều khi nó vào con cháu chúng ta. Cái anh tâm anh tốt quá, anh nó không vào được, vì nó ánh sáng mà, nó sáng rực nó không vào được. Nhưng đời sau thì nó tối đi nó vào hạn đấy, cái oán nó vào thật chứ. Còn nếu kéo chúng ta không có cuộc sống gia đình được, hoặc có thể là dòng họ nhà anh muốn một người nào đó làm bạc hôm mày thì cai quản cả cái dòng họ đó. Nó nhiều vấn đề gì anh hiểu chưa? Anh cứ muốn cũng được, càng cố càng chết. Thì người ta nhắm người đó rồi, thì người đấy đủ duyên để cai quản dòng họ đó. Anh lo là lo phần dương cả họ nhưng anh không lo phần đâu. Nói ví dụ thôi, tôi nói ví dụ để anh hiểu thôi. Thế thì bây giờ khi đến đây thì tôi nhìn thấy, tôi xử lý tất cả những vấn đề đấy. Cái bức xạ của những kẻ nằm trong người con bé nó ra hết, thì bức xạ của người con gái nó nổi lên, nó hút bọn khác giới vào. Anh thì tôi đi ngồi trong nhà có đứa nó rồi cưới. Bức xạ nó hút vào không? Nhưng bây giờ có đứa nó nằm trong người cô ấy, bức xạ rất xấu. Thì khi mà gặp cô có là hoa hậu, người ta cũng chỉ đến gần một lúc họ chạy mất thôi. Nó không quan hệ lâu dài đâu, không có thể thôi. Nhưng nếu mà không còn cái gì nữa, người nó sáng rực lên rồi thì bản thân cái người con gái đó nó vào cái bức xạ nó hút bọn khác giới vào. Ngồi trong nhà có đứa nó là cưới. Tôi giải thích đơn giản anh hiểu rồi đúng không? Thế thì nguyên nhân cái đó ở đâu ra, ai đã anh được phép vào cái đó thì chúng ta xử lý được nó. Tôi có quyền được hồi sinh và cân bằng cho họ để họ đi tu. Và nếu họ là những kẻ mà bị trừng phạt thì sẽ bị trừng phạt thế thôi. Còn tin thì không cần, chỉ cần được việc. Chỉ cần được việc thôi, còn bây giờ giải thích nó khó. Còn nói thật với anh là tuổi như anh như thế này mà anh được ngồi bốc phét như thế này thật là sướng lắm. Thật đấy. Ví dụ như là cháu đi tôm của cụ Phùng Duy Kiên ấy, thì hiện nay vẫn còn Hà Nội. Vâng. Thế nếu như họ tin không mời họ đến để thầy có thể nói chuyện với cụ được không? Và qua cháu với tôi Cái tìm quá khứ và ôn lại quá khứ là điều rất đáng trân trọng. Cái gì có thể hãy làm, cái gì không thì thôi. Thì chúng ta hãy hướng đến tương lai. Vì xét cho cùng chúng ta ôn lại quá khứ cũng vì hướng đến tương lai thôi. Cái tương lai mà tối tăm thì ôn quá khứ chả ý nghĩa gì cả. Đúng không? Ngày mai mà phá hủy hết rồi tồn tại gì nữa thì ôn quá khứ chả tác dụng gì hết. Vâng, tất cả. Thế thì chúng ta đừng mất công về việc đó. Theo quan điểm của tôi như vậy.
cái gì làm được chúng ta làm, không thì cái đó là một phần của lịch sử rồi. Chúng ta luôn trân trọng và luôn luôn nêu nói gương họ để chúng ta phấn đấu cho tương lai và cho hiện tại, thế thôi. Như vậy chắc chắn là con gái phải nhờ thầy. Vâng, lấy chồng là được, thế là xong. Còn tin thì không cần. Là cuối năm mà nó cưới nó mời tôi thế là xong. Mà lại không chịu yêu, lười yêu. Nó không thích đâu anh. Cái nhiều đứa con trai vào người nó thì hormone nó biến đổi dần, còn nó thích con gái chứ không thích con trai. Mà cái đó rất rõ là Thái Lan đấy anh. Hiện nay Thái Lan là mất vì cái hiện tượng đó đấy. Nam thanh nữ tú toàn những đứa rất là đẹp và rất là giỏi thì biến thành nửa nọ nửa kia hết rồi. Cấu trúc gia đình không còn đâu, thì cấu trúc gia đình xã hội cũng sẽ tăng. Và đó là cái hiện tượng có thật. Và nói thật với anh là gì? Đó là cái bộ mặt của những kẻ khốn nạn độc ác có thật. Nhưng để chứng minh là không, anh có chứng minh được không? Năm 18, 19 nó giết sạch đấy. Ai cũng biết cái đó, không làm gì đâu, chịu. Cái vấn đề ở chỗ đó đi anh. Thế quan điểm của tôi là gì? Chúng ta hãy làm những việc gì có thể trong khả năng của mình, giúp tất cả ai đều hãy làm. Còn quá khứ được đến đâu thì cố gắng, còn không thì đừng cố tìm. Tương lai không còn cái gì cả thì quá khứ không có ý nghĩa gì. Mang quá khứ ra dọa không dọa được đâu, nó cười khẩy đấy. Chúng ta chỉ có làm được việc gì thì làm thôi. Thế rồi. Làm xong việc cho đất nước, cho thế giới này. Không phải có đất nước là gì, giúp được ai thì làm thôi. Nhưng cái điều là gì, thông qua việc chữa bệnh có thật thì ý tôi nói là nhìn qua cái góc nhìn đó thì các vấn đề khác cũng thế. Tri thức về các vấn đề tâm linh cực kỳ mênh mông. Ông học lớp 1 thì ông bảo nhất lớp 1 rồi, thì học nói chơi thằng lớp 2 bảo cái này không đúng đâu, thằng nó bốc phét, không có điểm chung đâu anh ạ, không có điểm chung. Như vậy chúng ta chỉ căn cứ vào những điều chúng ta làm được cái gì, làm cho ai. Còn bây giờ để tin để hiểu không cần. Vì rất tin những điều thầy nói 100% à. Các bạn vừa nghe xong nội dung cuộc trao đổi giữa một bậc thầy tâm linh và một trí thức có địa vị xã hội, có độ tuổi xưa nay hiếm. Nội dung của trao đổi, ngoài việc giải đáp cho những trăn trở, băn khoăn của một đời người, còn để lại cho chúng ta nhiều điều phải suy nghĩ về ý nghĩa của cuộc sống. Đặc biệt với một thế giới đang chạy theo danh lợi, đạo đức đang bị suy đồi và các thế lực xấu ác đang vượt ngưỡng nhằm nhè chiếm đoạt, nô dịch trái đất này. Thầy luôn nhắc những kẻ xấu ác luôn nuôi dưỡng mưu đồ bá chủ bằng nhiều thủ đoạn, trong đó mong muốn nuôi dịch thế giới bằng những phương pháp hiểm độc. Đó là tác động trực tiếp vào tinh thần và thể chất của con người nhằm tước đi ý chí phản kháng, bảo tồn và phát triển loài giống, ý chí giữ gìn bản sắc văn hóa, non sông, đất nước, trong đó có Tổ quốc Việt Nam yêu thương của chúng ta. Vì vậy, chúng ta càng thấy rõ vai trò của mỗi người. Đừng quan tâm ta là ai, ta đi về đâu, mà phải xác định đời sống nếu không giúp ích được cho một ai thì không có ý nghĩa gì cả. Các bạn có thể tìm thấy nhiều nội dung hay, trúc tích trên kênh YouTube Om Sen Yêu Thương hoặc tìm hiểu thêm qua trang web www.omseniêu.com. Nếu có gì thắc mắc, xin hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư điện tử omseniêu.gmail.com. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.